bà mẹ chồng đã làm một việc tốt. Nhân lúc Soja không để ý, bà mang phần canh còn lại ra, rồi đem vào kho cho Nashima và con trai lớn ăn. Bà mẹ chồng tuy đã thay đổi, nhưng bà không có quyền trong nhà, có thể mang đồ cho họ ăn, đã là rất hiếm rồi, đáng được khen. Nashima nhận bát canh, bà mẹ chồng giục họ tranh thủ ăn lúc còn nóng. Nashima nói với bà, trong kho toàn là nước, không thể trải thảm, nên chưa ăn được, phải chờ nền khô rồi mới ăn. Bà mẹ chồng vào kho xem thử, quả thật bên trong còn ướt. Bà hỏi sao kho lại thế này? Nashima nói vì kho quá nhỏ, họ vừa làm bánh nan, bột vương đầy nền, quét không sạch, nên phải dội nước rửa. Bà mẹ chồng nói, để lâu canh sẽ nguội, bảo con trai lớn và Nashima vào phòng khách ăn. Con trai lớn nói, Soja chắc chắn không cho. Bà mẹ chồng nói với anh, Soja đã vào phòng ngủ, trong phòng khách không có ai, bảo họ nhanh vào ăn. Con trai lớn và Nashima mới đồng ý. Con trai lớn còn cầm theo ít bánh nan. Khi vừa tới cửa phòng khách, Soja đã đứng chờ sẵn. Soja nói, mình đã đoán được, lúc cô vào phòng ngủ thì bà mẹ chồng sẽ mang canh cho họ. Cô còn định vào kho tìm họ, không ngờ họ tự tới. Bà mẹ chồng vội giải thích. Bà nói với Soja, canh trong nhà quá nhiều, đổ đi thì phí, nên để họ ăn. Vừa rồi mọi người cũng ăn bánh của họ. Soja đẩy bà mẹ chồng sang một bên, bảo bà đừng xen vào, rồi định giành bát canh. Nashima vội đưa bát canh cho bà mẹ chồng, rồi đứng ra nói chuyện. Nhưng Soja không phải người chịu nói lý. Cô nói với con trai lớn, nếu đã ăn canh của cô, thì mỗi ngày phải đưa bánh mì cho cô. Con trai lớn không đồng ý, đành để Nashima đưa canh cho Soja. Soja bưng canh định đi, ông bố chồng tới lấy lại bát canh, rồi đưa cho Nashima. Ông bố chồng cũng coi như làm việc tốt, vì bỏ đi cũng là bỏ, chi bằng làm điều phải. Soja không chịu, bắt con trai lớn vào kho lấy bánh đổi canh, còn có hành động quá khích. Bà mẹ chồng vội kéo Soja ra. Soja lại quay sang trách bà mẹ chồng, nói bà ăn đồ cô nấu, mà còn chống lại cô. Ông bố chồng chỉ đứng nhìn. Sáng sớm bà mẹ chồng đã rửa rau ngoài sân, số rau này bà tự đào ngoài ruộng về. Soja không giúp, còn giục bà mẹ chồng rửa nhanh, để cô còn giặt đồ cho hai đứa nhỏ. Bà mẹ chồng muốn Soja giúp, nhưng Soja lấy cớ bận việc nên không chịu làm. Bà mẹ chồng đành tự làm. Rửa sạch rau, bà mẹ chồng định cho rau vào túi bảo quản, nhưng một mình không làm nổi, lại nhờ Soja giúp. Soja vẫn từ chối. Bà mẹ chồng nói, nếu Soja không giúp, bà sẽ nhờ Nashima, rau cũng sẽ đưa cho Nashima. Soja nghe vậy, đành đồng ý, vừa làm vừa nói, rau này rất tươi, nếu ngày nào cũng đào, cả mùa đông không cần mua rau. Bà mẹ chồng nói, bà cũng nghĩ vậy, nhưng một mình thì không xuể, bảo Soja mai đi cùng. Soja từ chối, bảo tìm Nashima, bảo Nashima cưỡi ngựa đi cùng. Bà mẹ chồng nói, mỗi lần nhờ Soja làm việc, cô đều tìm cớ né tránh, nếu Soja không đi, thì bà cũng không đi nữa. Soja nói tùy bà, chỗ rau này cũng đủ cho cô ăn một thời gian. Soja lại đau đầu nặng, cô nằm dưới đất than vãn, nói là do con trai lớn và Nashima, cô muốn tìm cách khiến họ bị trừng phạt. Ông bố chồng bảo Soja đứng dậy đi lại, biết đâu đỡ hơn. Soja nói, chỉ khi đuổi họ đi, Soja mới hết đau đầu, vì Soja mau khỏi, cô sẽ nhanh chóng đuổi họ, còn bảo ông bố chồng đừng can thiệp. Ông bố chồng nói, con trai lớn và Nashima đã ở kho rồi, bảo Soja đừng gây chuyện nữa, nếu Soja đau nặng thì đi bác sĩ. Ông không muốn nhà ngày nào cũng cãi, muốn ra ngoài cho khuây khỏa, không muốn ở nhà nữa. Nói xong ông vào phòng thay đồ. Ông bố chồng đi rồi, Soja bỗng ngồi bật dậy, nói với Soja, cô đã ở đây mấy ngày, giờ lại đau đầu, có liên quan đến việc cãi nhau, để không đau nữa. Cô định rời đi trước, chỉ cần không tranh chấp thì sẽ ổn hơn. Soja không cho Soja đi, nói ông bố chồng sắp ra ngoài, chờ ông đi rồi, bảo Soja giúp đuổi Nashima và con trai lớn, xong rồi hãy đi. Soja đồng ý. Soja và Soja bàn cách đuổi họ đi nhanh nhất. Con trai lớn và Nashima, họ đã bàn xong. Soja bảo Soja tiếp tục nằm nghỉ, chờ ông bố chồng đi rồi tính. Hai người này thật không tốt. Trong kho, con trai lớn nói chuyện với Nashima. Anh nói với cô, mình đã mấy ngày không đi làm, nếu không đi sớm, có thể bị sa thải, nên hôm nay anh phải đi làm. Dặn Nashima ở nhà, đừng chọc Soja, cứ ở trong kho, có chuyện chờ anh về.
Nasima muốn anh đưa đi thuê nhà. Cô không muốn ở kho thêm ngày nào, nhưng anh vẫn bảo phải nhẫn. Ông bố chồng lại mặc bộ vest yêu thích, xem ra lại đi chơi. Mỗi lần ra ngoài ông đều mặc như vậy. Đi ngang kho thì ông nói với con trai lớn, mình đi gặp bạn bè trò chuyện, có thể về muộn, dặn anh đừng nhân lúc ông vắng, làm khó Soja. Đi được vài bước thì ông quay lại, nhờ anh nhắn với bà mẹ chồng, đừng đợi ông ăn cơm, ông ăn bên ngoài rồi mới về, và đừng lo cho ông. Con trai lớn thắc mắc, sao ông cứ vài hôm lại đi gặp bạn và mặc vest đẹp, có nhiều chuyện để nói vậy sao? Ông bảo anh đừng quản, tóm lại là ông không về ăn. Ông vừa đi, bà mẹ chồng liền đưa rau cho con trai lớn, dặn anh giấu kỹ, đừng để Soja thấy. Con trai lớn nhận rau hỏi, rau này ở đâu ra? Bà mẹ chồng nói, bà đào từ ruộng sáng sớm. Nếu anh thích thì bà sẽ đào tiếp. Con trai lớn rất cảm động, cảm ơn bà mẹ chồng, còn bảo lần sau đi hái rau, có thể rủ Nasima đi cùng. Nasima cũng đồng ý. Bà mẹ chồng nghe rất vui. Bà nói Nasima tốt hơn Soja. Soja chỉ biết ăn mà không chịu làm. Lần sau có dịp, bà sẽ gọi Nasima cùng đi. Có thể thấy, bà mẹ chồng bị những lời đó làm xúc động, gần như rơi nước mắt. Bà mẹ chồng vừa ra phòng khách đã bị Soja đuổi. Cô nói thiếu 2 túi rau, hỏi có phải bà mẹ chồng đưa cho con trai lớn không, bắt bà mẹ chồng lấy rau về, nếu không thì theo con trai lớn luôn đi. Soja còn ném dép về phía con trai lớn. Cô ta nói, từ nay bà mẹ chồng sẽ do con trai lớn quản, không chỉ lo ăn uống, mà cả chỗ ở, bắt bà mẹ chồng ở chung kho. Con trai lớn nói, Soja thật quá đáng, kho thì nhỏ như vậy, 3 người sao ở nổi. Nếu Soja muốn gây chuyện, anh sẽ không né tránh. Ông bố chồng không có ở nhà, Soja lại bắt đầu kế hoạch của mình. Cô ta nói thẳng với con trai lớn và Nasima, nhất định phải đuổi họ đi, rồi gọi Soja ra giúp. Soja xuất hiện, cũng bắt đầu làm theo kế hoạch. Vừa thấy con trai lớn, cô liền đòi anh trả tiền khám bệnh. Con trai lớn nói họ vô lý, chuyện đau đầu không liên quan đến anh, hoàn toàn là do Soja tự gây ra. Nếu Soja không xen vào chuyện của anh và Soja thì đã không như vậy. Soja đưa giày cho Soja, bảo mang vào để cùng gây sức ép. Đúng lúc đó điện thoại con trai lớn reo. Anh bảo Soja im lặng, là sếp gọi tới. Sếp hỏi con trai lớn, anh đã mấy ngày không đi làm, nếu hôm nay không tới thì khỏi cần tới nữa. Con trai lớn giải thích, gia đình có chuyện cần xử lý, hứa chiều sẽ đi làm, nhưng sếp bảo anh ở nhà giải quyết, không cần đi làm nữa. Trong lúc anh nghe điện thoại, Soja vẫn gây rối, tiếp tục gây áp lực với Nasima. Con trai lớn không kịp ngăn, cuối cùng anh nói với sếp sẽ tới ngay, xin cho anh thêm một cơ hội, rồi cúp máy. Con trai lớn vào kho lấy túi, rồi nói với Soja, có gì chờ anh về nói, nếu không anh sẽ mất việc. Soja nói với anh có việc hay không không liên quan đến cô, muốn đi làm thì dọn khỏi đây. Con trai lớn không còn cách nào, dặn Nasima vào kho, đừng tiếp xúc với Soja, tránh tranh cãi, rồi anh đi làm. Con trai lớn rời đi. Anh vừa đi, Soja liền tìm Soja, nói rằng giờ là lúc thích hợp để đuổi Nasima, nhờ Soja giúp. Soja nói mình lại đau đầu. Soja bảo dáng chịu, đuổi được Nasima rồi tính, xong việc sẽ cảm ơn Soja. Hai người bàn xong liền hành động. Soja kéo Nasima ra ngoài, Soja vào kho thu dọn đồ. Soja còn đem hành lý ném ra ngoài. Họ ép Nasima ra khỏi nhà, hành lý rơi vương vãi. Nasima ngồi trước cửa không rời đi. Soja lại nói, không được ngồi trước nhà họ, bảo Nasima cầm đồ mà đi. Kế hoạch của Soja đã thành. Nasima bị đuổi ra ngoài, cô cố thuyết phục Soja, xin đợi con trai lớn về, nhưng Soja không cho cơ hội, tiếp tục ném đồ của cô ra ngoài, lại xô cô ngã, bắt cô rời đi nhanh. Nasima tủi thân ngồi dưới đất, con trai lớn không có ở bên, cô không biết làm sao. Một lúc sau, cô đứng dậy thu dọn đồ, mang hành lý sang khoảng đất trống. Người quay phim hỏi cô đi đâu. Nasima nói, cô sẽ chờ con trai lớn về, để anh quyết định. Nasima quá hiền, luôn để Soja lấn át. Người quay phim không chịu nổi, anh nói sẽ đi tìm Soja, đòi lại công bằng cho Nasima. Người quay phim gõ cửa, cửa mở, anh nói rõ mục đích. Soja bảo anh đi đi, nói cô mới là người đúng, còn chỉ Nasima bảo tránh xa, đừng xuất hiện trước mắt cô. Bà mẹ chồng nói, Soja làm vậy là sai. Soja đẩy bà ra, bảo đừng xen vào, nếu bà không chịu được thì cũng rời khỏi nhà, rồi đóng cửa lại. Người quay phim không rời đi, anh trèo lên tường,
Thấy Soja và Joja gây áp lực với bà mẹ chồng, anh yêu cầu họ dừng lại. Soja ném giày về phía anh, không cho quay. Soja thật quá liều lĩnh, ngay cả bà mẹ chồng cũng bị làm khó. Người quay phim vẫn không rời đi. Anh ghi lại toàn bộ sự việc để cho ông bố chồng xem Soja trong mắt ông là thế nào, thực chất ra sao. Anh vẫn tiếp tục quay. Soja bắt đầu chùn lại, không làm khó bà mẹ chồng nữa, chỉ đuổi người quay phim đi, nói anh làm ảnh hưởng cuộc sống của cô. Bà mẹ chồng bảo Soja im đi, bảo đi đón Nashima về. Người quay phim không muốn bỏ lỡ, anh nhảy xuống, thật sự rất liều. Soja bảo anh đi, đừng phá kế hoạch của cô, còn đòi bồi thường, nói anh làm hỏng mái nhà. Soja thật sự nghĩ ra đủ lý do, mái nhà sao có thể hỏng dễ vậy. Cuối cùng người quay phim bị đuổi ra. Lúc này Nashima cũng quay lại, Joja và Soja lại xua đuổi. Nashima không còn sức, chỉ bị đẩy nhẹ đã ngã. Cô biết mình không đấu lại, nên rời đi, tiếp tục đứng chờ con trai lớn, để anh nghĩ cách. Thật đáng thương, Soja lợi dụng lúc ông bố chồng và con trai lớn vắng mặt, đuổi Nashima ra khỏi nhà, không còn chỗ đi. Cô chỉ biết ngồi trước cửa chờ. Người quay phim đề nghị gọi cho con trai lớn. Nashima từ chối. Cô nói, anh bị sếp gọi đi làm, nếu giờ gọi cho anh sẽ khó giải thích với sếp. Lỡ bị cho nghỉ việc, thì gia đình sẽ không còn thu nhập. Người quay phim hỏi có thể giúp gì. Nashima nói, cô không muốn quay lại kho nữa, đã chịu đủ rồi. Cô nhờ tìm giúp một cái lều, thà ở lều còn hơn ở kho. Lần này Nashima đã tỉnh táo hơn, ở kho chỉ chịu thiệt, rời đi sớm còn hơn. Trời ngày càng lạnh, ở lều cũng không ổn. Người quay phim đề nghị thuê nhà. Nashima nói, cô từng đề cập chuyện đó với con trai lớn, nhưng anh chưa đồng ý, vì khó tìm nhà, không thể tìm ngay. Người quay phim nói nếu cô đồng ý, anh có thể giúp tìm. Nashima nói, mình không quyết được, đợi con trai lớn về rồi bàn. Nashima thật sự rất tội. Người quay phim không làm phiền thêm. Nghe thấy trong sân có tiếng động, anh đi xem, thấy bà mẹ chồng đang tranh cãi với Soja, nói Soja tự ý đuổi Nashima. Đúng lúc ông bố chồng về, xem Soja sẽ nói gì. Soja nói, giải thích thế nào là chuyện của cô, không cần bà mẹ chồng lo, nếu còn muốn ở lại thì đừng nhiều chuyện. Soja phát hiện người quay phim lại ném giày về phía anh. Người quay phim rút lui. Một lúc sau trời sắp tối, con trai lớn tan làm về. Từ xa anh thấy Nashima ngồi co ro, liền chạy tới hỏi chuyện. Nashima kể lại mọi việc cho con trai lớn nghe. Nghe xong anh định đi tìm Soja, đòi lại công bằng cho Nashima. Nhưng Nashima nói, cô không muốn dây dưa nữa, cũng không muốn ở kho, bảo anh đừng tìm Soja, ưu tiên giải quyết chỗ ở trước. Con trai lớn quay về, anh thấy Nashima bị Soja đuổi ra ngoài, định đưa cô đi tìm Soja nói cho rõ. Nhưng Nashima ngăn lại, cô nói với anh, thà ở lều còn hơn quay lại kho. Con trai lớn thấy rõ quyết tâm của cô, anh cũng biết cô đã chịu nhiều uất ức, nếu không, cô đã không quyết định như vậy. Con trai lớn hỏi người quay phim, có ghi lại cảnh Nashima bị ức hiếp không? Người quay phim nói đã ghi lại rồi. Con trai lớn cảm ơn anh, đồng thời nhờ anh làm chứng. Anh nói sẽ đòi lại công bằng cho Nashima. Anh muốn người quay phim đi cùng và ghi lại toàn bộ sự việc. Con trai lớn cầm hành lý đi tìm Soja. Nashima lại gọi anh lại, nói rằng cô không muốn gặp Soja, bảo anh đừng đi tìm nữa. Con trai lớn nói, anh nhất định phải đòi lại lẽ phải. Anh muốn Soja hiểu, trong nhà không phải cô muốn làm gì cũng được, không thể để cô tùy ý hành xử. Anh còn bảo Nashima đi cùng. Nashima đồng ý. Con trai lớn gõ cửa thì Soja ra, lại ném hành lý của anh ra ngoài. Soja còn ném giày về phía anh. Việc đó khiến anh rất tức giận. Anh kéo Soja và Soja ra ngoài, bảo họ rời khỏi nhà. Anh nói, nhà là của ông bố chồng, anh là con trai của ông, anh có quyền quyết định ai được ở đây. Soja và Soja lao vào tranh cãi. Nashima cũng bước tới. Cuộc cãi vã lại nổ ra, không ai chịu nhường ai. Con trai lớn cũng không được lợi gì. Đối mặt với hai người quá khích, anh đành chọn rời đi. Anh đưa Nashima tới mảnh đất của mình, nói trước mắt cứ ở tạm tại đây, anh sẽ sớm tìm người xây nhà, sau này sẽ không quay lại nữa. Quyết định của anh là đúng, lẽ ra anh nên làm vậy từ sớm. Con trai lớn mang chăn ra, cùng Nashima bắt tay chuẩn bị. Người quay phim tới nói, thời tiết đang lạnh, ở đây không phù hợp,
nên thuê nhà thì hơn. Con trai lớn nói, anh ở đây là để hàng xóm thấy rõ. Anh bị Soja đuổi ra ngoài, mà ông bố chồng lại không can thiệp. Xem ông sẽ xử lý ra sao? Nashima hỏi. Nếu ông bố chồng gọi về thì sao? Con trai lớn nói, nếu muốn họ quay về, thì phải đuổi Soja đi. Nếu Soja không rời đi, họ sẽ không quay lại. Cứ ở đây để mọi người đều thấy. Con trai lớn và Nashima quyết định không về. Họ bàn tính cho cuộc sống sau này. Con trai lớn nói, giờ chúng ta ở trên đất của mình. Dù nhà chưa xây xong, nhưng mảnh đất này là của chúng ta. Anh bảo Nashima tin anh, cuộc sống sau này sẽ khá hơn. Ở đây, sẽ không còn bị Soja quấy rầy. Con trai lớn đang nói thì người quay phim ngắt lời, hỏi rằng, hôm nay định ngủ ngoài đất sao? Ban đêm không lạnh à? Con trai lớn nói họ thiếu lều. Nếu có lều thì tốt, có thể dựng ở đây mà sống. Sau này cứ ở luôn. Người quay phim nói, anh không nghĩ cho mình, cũng phải nghĩ cho Nashima. Ở đây dễ bị cảm lạnh. Thuê nhà vẫn tốt hơn. Chờ nhà xây xong, rồi dọn về. Con trai lớn nói, họ chỉ bị đuổi ra. Con cái vẫn ở trong nhà. Anh không cần lo cho bọn trẻ. Hơn nữa thuê nhà giờ rất khó. Thôi vậy, người quay phim nói, nếu anh đồng ý thuê, anh ấy có thể giúp. Con trai lớn nói thôi, lại mong người quay phim tìm giúp lều. Người quay phim đồng ý. Anh lái xe mang lều tới, cùng một số đồ sưởi ấm. Con trai lớn và Nashima cảm ơn, rồi sắp xếp đồ đạc, cầm dụng cụ dọn mặt đất, chuẩn bị dựng lều. Mặt đất dọn xong, trời cũng sắp tối. Hai người vẫn còn bức xúc. Đêm nay sẽ ở lại đây. Chẳng mấy chốc trời tối hẳn. Ông bố chồng đi chơi về. Ông ghé kho xem thử, phát hiện không có ai, liền hỏi Soja, con trai lớn đâu rồi? Soja nói, anh đưa Nashima về nhà mẹ, hôm nay không về. Ông bố chồng nói không thể, chăn trong kho cũng mất rồi. Nếu về nhà mẹ, sao lại mang hết hành lý? Soja nói, cô không biết, chờ họ về thì hỏi con trai lớn. Ông lại hỏi bà mẹ chồng, họ đi đâu rồi? Bà mẹ chồng nói, Soja nhân lúc ông và con trai lớn vắng nhà, đuổi Nashima ra ngoài. Giờ chắc họ ở ngoài. Ông bố chồng nói, Soja đuổi được cả hai sao? Có phải bà mẹ chồng nói dối không? Người quay phim lên tiếng, anh nói chính Soja đuổi họ, anh có thể làm chứng. Soja nói, người quay phim vu khống, là Nashima tự đi, không liên quan đến cô. Soja bảo người quay phim im miệng, dám nói thêm sẽ đuổi đi. Ông bố chồng hỏi Soja, lời họ nói có đúng không? Có phải cô đuổi họ không? Người quay phim bảo, ông đi xem đất của con trai lớn, họ đang ở đó. Soja trợn mắt khó chịu, chuyện cô đuổi họ không giấu được nữa, nên đành thừa nhận. Cô nói với ông, việc đuổi Nashima có lý do, vì Nashima nói ông đi tìm Maria nói chuyện, là bôi xấu ông, nên cô mới đuổi đi. Ông bố chồng nói, ông chỉ gặp bạn bè, không hề gặp Maria. Soja làm vậy là đúng, phải ngăn Nashima bịa đặt, để cô ấy chịu phạt. Nói xong ông vào phòng. Soja vừa ra khỏi phòng, nói với Soja, con trai lớn và Nashima đã bị đuổi, kế hoạch cũng xong rồi, cô muốn về nhà. Soja nói, họ có thể quay lại, bảo Soja ở thêm vài ngày. Soja nói, không thể ở nữa, cô muốn đi ngay. Bà mẹ chồng nghe thấy, bà nói, Soja nên đi từ lâu rồi, sau này đừng quay lại nữa. Soja nói, đây là nhà Soja, muốn đến hay đi là quyền của cô. Bà mẹ chồng không quản được, bà không có quyền. Soja cũng nói bà mẹ chồng nhiều chuyện, không đuổi bà đi cùng con trai lớn, đã là nể rồi. Nói xong cô bước tới, đưa ly nước và hai đứa nhỏ cho bà mẹ chồng, bảo bà cho hai đứa uống nước. Cô đi đưa Soja về. Ông bố chồng từ phòng bước ra, nói bà mẹ chồng chỉ cần lo cơm nước, đừng lo chuyện thiên hạ. Ông thật sự đã hồ đồ. Soja nói vài câu rồi rời đi. Soja còn ra tiễn, nói rằng Soja đã giúp đuổi con trai lớn và Nashima. Cô rất cảm ơn. Sau này, có chuyện gì cứ đến tìm cô. Soja nói, nếu sau này bị ức hiếp, cô sẽ tìm Soja giúp. Tiễn Soja xong, Soja về phòng nghỉ. Bà mẹ chồng vẫn thương con trai lớn. Bà bảo ông bố chồng gọi anh về. Ông nói, con trai lớn và Nashima cần bị phạt. Đêm nay cứ để họ ngủ ngoài đó, để ngày mai tính tiếp. Bà mẹ chồng nói, ông bố chồng quá nặng tay. Ông bố chồng nói, ai bảo Nashima vu oan tôi đi gặp Maria, phải cho họ một bài học, xem sau này còn dám nói bậy nữa không. Trời sáng bà mẹ chồng giục ông bố chồng,
đi đón con trai lớn và Nasima về. Ông bố chồng không đi ngay, mà quay sang hỏi ý Soja. Soja tất nhiên không muốn họ về. Cô bảo ông bố chồng đừng quản nữa. Nasima nói xấu cô, con trai lớn còn giấu bột và bánh, không cho chúng tôi ăn, đón họ về làm gì nữa. Ông bố chồng nói, dù con trai lớn không tốt, nhưng tiền điện nước ga đều do nó trả, không đón về, lấy gì mà chi trả. Soja nói, nếu đón họ về, họ lại ức hiếp cô, bảo ông bố chồng đừng đi đón, chỉ cần đòi con trai lớn tiền sinh hoạt, có tiền rồi, tự trả chi phí là được. Soja còn nói với ông, cô làm vậy là vì tốt cho ông. Ông bố chồng nói, họ ở lều không ổn, bị hàng xóm thấy sẽ cười ông. Soja nói với ông, không thể bảo họ đi chỗ khác dựng lều sao, như vậy hàng xóm sẽ không thấy. Không thì bảo con trai lớn thuê nhà, dù sao cũng không được về nhà. Ông bố chồng nói, vẫn nên đi xem họ, cố gắng đón họ về, dù sao con trai lớn cũng là con ông. Nói xong ông đi ra ngoài. Soja liền chạy theo. Cô nói không cho ông đi đón họ, nếu ông dám cho họ về, cô sẽ dắt hai đứa nhỏ rời đi, sau này không chăm sóc ông nữa. Ông bố chồng nói, không đón họ về, sẽ bị hàng xóm cười chê. Soja nói cứ đi đón đi. Ông vừa đón họ về thì cô lập tức rời đi, bảo ông suy nghĩ cho kỹ, chọn con trai lớn hay chọn cô. Soja ngày càng quá đáng, đều do ông bố chồng nuông chiều. Ông bố chồng đến chỗ con trai lớn, hỏi hôm qua ngủ thế nào. Con trai lớn nói, đêm qua hai người gần như không ngủ, bên ngoài quá lạnh. Ông nói, ông biết ngoài trời lạnh, nên mới đến đón họ về. Con trai lớn nói, họ không về nữa, cứ ở trong lều. Ông nói ở lều, không sợ hàng xóm cười sao? Con trai lớn nói, đây là đất của tôi, ở đây là chuyện bình thường, họ cười thì cứ cười, tôi không bận tâm. Ông nói họ không cười con, mà sẽ cười ông, bảo con trai lớn nghĩ cho ông mà về kho. Nasima nói với ông, họ không đi đâu cả, bảo ông về đi, về tiếp tục chiều Soja. Con trai lớn và Nasima ở lều. Ông vì sợ bị hàng xóm cười, liên tục khuyên họ về, nhưng hai người kiên quyết từ chối. Ông lại lấy lý do không ai chăm sóc để khuyên họ. Nasima nói, trong nhà có Soja chăm ông là đủ, dù sao ông cũng muốn vậy, họ không muốn quay lại cuộc sống cũ. Ông nói không về thì trong nhà vẫn cần chi tiêu, ông già rồi không có thu nhập, bảo con trai lớn đưa tiền sinh hoạt. Con trai lớn nói, Soja đã đuổi chúng tôi ra lều, tôi sẽ không nộp tiền nữa, tôi để dành xây nhà, không thể ở lều mãi, ở lều quá lạnh, giờ tôi sắp cảm rồi. Bảo ông về xin thuốc Soja. Ông nói sẽ đi hỏi Soja, nếu cô không cho, ông sẽ quay lại tìm con trai lớn. Ngoài ra, ông nói không được dựng lều ở đây, bắt con trai lớn rời đi. Con trai lớn nói, đây là đất của tôi, tại sao tôi phải đi? Ông nói ở lều không phù hợp, bảo anh đi thuê nhà, là vì tốt cho anh. Con trai lớn nói không đi, bảo ông về đi, đừng nói thêm nữa. Ông nói, họ bắt buộc phải rời đi, nếu đồng ý thuê nhà, ông sẽ giúp tìm. Con trai lớn nói thôi, không cần ông lo, họ tự biết tính. Bảo ông về tìm Soja, bảo Soja pha cho ông tách trà, rồi suy nghĩ cho kỹ, vì sao họ thà ở lều, cũng không quay về. Ông nói, con trai lớn đang chia rẽ ông và Soja, việc Soja đuổi họ là sai. Ông đã mắng cô rồi, giờ ông đến đón, họ lại không chịu, làm ông mất mặt, có phải họ muốn hàng xóm thấy, rồi cười ông không? Con trai lớn nói, ông vẫn chưa hiểu sao, chính vì ông banh Soja, nên cô ấy mới đuổi chúng tôi, nếu ông tiếp tục banh, có khi ông cũng bị đuổi. Ông nói với con trai lớn, không về thì thôi, không phải lỗi của ông, dù ở đâu, vẫn phải nộp tiền sinh hoạt. Ông thật quá cứng rắn, đến lúc này vẫn chỉ nghĩ đến tiền, không biết ông nghĩ gì. Soja rốt cuộc tốt chỗ nào mà ông banh như vậy? Ông và con trai lớn không nói được, ông tức giận bỏ đi, trước khi đi còn buông lời nặng, nói con trai lớn bất hiếu, sẽ phải trả giá. Ông đi rồi, con trai lớn và Nasima ngồi trong lều uống trà. Con trai lớn nói, chuyện bắt dọn đi và đòi tiền, chắc chắn là ý của Soja. Giờ ta không nghe theo, cô ta chắc sẽ còn tới gây rối. Hôm nay anh không đi làm, ở lại với Nasima, tránh để Soja làm khó. Nasima nói, đây là đất của họ, cô không tin Soja dám tới. Con trai lớn dặn vẫn phải cẩn thận, nếu Soja tới, đừng cãi nhau, cứ tránh xa cô ta. Ông bố chồng về nhà nói với Soja, con trai lớn không chịu rời đi,
cũng không chịu đưa tiền. Sau này chi tiêu trong nhà, chỉ còn Soja lo. Soja nói, tiền của cô là để mua sữa cho 2 đứa nhỏ, không thể dùng cho chi tiêu chung. Bảo ông tiếp tục đòi con trai lớn. Ông nói không đòi được, ông cũng mặc kệ, bảo Soja tự đi đòi. Soja bảo ông yên tâm, dọn xong sân sẽ đi tìm họ. Nếu không đưa tiền, cô có cách khiến họ phải nghe. Ông nghe vậy liền không hỏi nữa. Ông vào phòng khách nghỉ, dặn Soja cẩn thận, đừng để bị bắt nạt. Soja bảo ông yên tâm, cô biết phải làm gì. Ông vào phòng khách, Soja xách rác đi tìm con trai lớn. Trên đường còn nhặt đá ném. Con trai lớn hỏi vì sao đòi tiền, lại không cho dựng lều. Con trai lớn nói, họ đã dọn ra ở riêng, vì sao còn phải nộp tiền? Đây là đất của tôi dựng lều có gì sai? Soja hất rác về phía họ, giục họ mau rời đi. Con trai lớn bảo cô bỏ rác xuống. Sao lại vứt rác vào đất của tôi? Soja nói, đây là chỗ đổ rác, nếu không dọn đi, cô sẽ đổ hết rác ra đây. Soja còn chế giễu, nói anh vô dụng, dẫn Nashima ở lều, không sợ bị hàng xóm cười, chê trách. Nashima nói, hàng xóm sẽ không cười họ, mà sẽ cười Soja và ông bố chồng, vì chính họ đã đuổi chúng tôi ra ngoài. Xem tới đây là hết rồi, hẹn mọi người vào phần tiếp theo.